anh trao em là chẳng gian dối dù là chỉ một lần. Tại sao em lại vội vàng đánh mất, bỏ rơi anh theo tiền vàng vật chất. Người chê anh tương lai còn dở dang, chẳng cho em một cuộc sống huy hoàng. Giờ theo anh mai sau phải lầm than, quên chữ tình em đang lòng giàu sang. Duyên tình ta tan ngang cũng là do